Hàng ngày, Yến Thanh vẫn thèm một ly sữa tươi mát vào buổi sáng. Tuy nhiên, sau khi uống sữa, cô thường cảm thấy bụng đầy hơi, khó chịu. Cô ấy đã từng rất yêu thích sữa, nhưng giờ đây, cô phải từ bỏ thói quen này vì bị không dung nạp lactose. Đây là một tình trạng khá phổ biến, đặc biệt ở người châu Á. Hôm nay, hãy cùng kênh Nhất Thế Giới tìm hiểu vì sao cô ấy lại gặp phải tình trạng này và chia sẻ video này để giúp những người thân và bạn bè của bạn hiểu rõ hơn về vấn đề này nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Đối với hầu hết người châu Á, bất dung nạp lactose, thành phần có trong sữa, là một hội chứng hết sức phổ biến. Vậy lactose là gì và tại sao cơ thể lại không dung nạp? Lactose hay còn gọi là đường sữa, là một loại đường tự nhiên có trong sữa và các sản phẩm từ sữa, như sữa chua, phô mai, kem. Để cơ thể có thể hấp thụ được lactose, chúng ta cần có một loại enzyme đặc biệt gọi là enzyme lactase. Enzyme này có nhiệm vụ phân hủy lactose thành các đơn vị đường đơn giản hơn, giúp cơ thể dễ dàng hấp thu. Phần lớn trẻ em, thuộc tất cả các chủng tộc, sử dụng enzyme lactase có trong ruột non để phá vỡ cấu trúc phân tử đường lactose thành glucose và galactose, khiến chúng có thể dễ dàng được hấp thụ qua niêm mạc ruột. Cũng như các loài động vật có vú khác, sự ổn định lactase đóng vai trò quan trọng, giúp trẻ em tiêu hóa sữa, đặc biệt là trong thời kỳ bú mẹ. Ngày nay, sữa được bán tràn lan trên các kệ hàng tiện lợi ở các nước như Thái Lan, Việt Nam, Trung Quốc dưới dạng sữa đặc có đường, thường được phục vụ trong cà phê và trà Thái. Tuy nhiên, có một sự thật ít người biết là nhiều người Thái, người Việt và người Trung không thích thứ đồ uống màu trắng này, và giáo dục về tình trạng phổ biến của những người không dung nạp lactose ở các nước này đang rất thiếu trong số người tiêu dùng, chuyên gia chăm sóc sức khỏe và chính trị gia. Sau khi thưởng thức sữa hoặc các sản phẩm từ sữa, không ít người sẽ gặp triệu chứng đầy hơi hoặc đau bụng, tiêu chảy. Đây là hậu quả của hội chứng bất dung nạp lactose. Đó là nguyên nhân tại sao nhiều người tỏ ra khó hiểu vì họ từng dễ dàng tiêu hóa sữa khi còn nhỏ nhưng sau đó thì mất khả năng này. Tuy nhiên, ở một số người, đặc biệt là người châu Á, gen mã hóa enzyme lactase hoạt động kém hiệu quả hoặc không hoạt động. Điều này dẫn đến hội chứng không dung nạp lactose khi cơ thể không sản xuất đủ hoặc không sản xuất enzyme lactase. Tình trạng thiếu hụt enzyme lactase khiến cơ thể không thể tiêu hóa được lactose. Khi lactose không được tiêu hóa hoàn toàn trong ruột non, nó sẽ đi vào ruột già và lên men, tạo ra khí và các axit gây ra các triệu chứng khó chịu như đau bụng, đầy hơi, tiêu chảy. Không dung nạp lactose là tình trạng phổ biến do hệ tiêu hóa không có khả năng chuyển hóa lactose, loại đường có trong sữa và các sản phẩm từ sữa khác. Theo một nghiên cứu của tạp chí Di truyền học con người Hoa Kỳ, tình trạng không dung nạp lactase phổ biến ở người Đông Á, với 90-100% người Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc bị ảnh hưởng. Ở Đông Nam Á, tỷ lệ không dung nạp lactose dao động từ 50-90%, tùy thuộc vào nhóm dân số cụ thể. Ngược lại, sự tồn tại của lactase phổ biến hơn ở những quần thể có tiền sử chăn nuôi bò sữa. Ví dụ, khoảng 90% cá nhân có tổ tiên là người Bắc Âu có thể tiêu hóa lactose hiệu quả. Khoảng 90% người Nam Á được cho là không dung nạp lactose, cao gấp 3 lần so với các nhóm dân tộc khác. Nhưng tại sao lại có sự khác biệt về khả năng dung nạp giữa các vùng? Lịch sử nông nghiệp và sự khác biệt trong việc tiếp cận dinh dưỡng. Một lý thuyết phổ biến liên quan đến lịch sử nông nghiệp và sự khác biệt trong khả năng tiếp cận chất dinh dưỡng. Canxi rất cần thiết cho hoạt động khỏe mạnh của cơ, dây thần kinh và tế bào, đồng thời thúc đẩy sự phát triển của xương. Canxi dễ hấp thụ hơn trong sữa mẹ so với các nguồn thực phẩm khác, vì vậy sau khi chúng ta rời xa sự an toàn và tiện lợi của bầu ngực mẹ, chúng ta dựa vào vitamin D để hỗ trợ hấp thụ canxi. Sống gần đường xích đạo hơn, người châu Á được hưởng lợi từ ánh sáng mặt trời quanh năm. Đây là yếu tố thiết yếu để sản xuất vitamin D. Trong khi đó, người châu Âu phải đối mặt với mùa đông dài và tối và có lượng vitamin D thấp hơn. Do bị thiếu hụt vitamin D từ ánh nắng mặt trời, họ cần tiêu thụ nhiều sữa để bổ sung canxi. Vì thế, đây là lý do vì sao tỷ lệ bất dung nạp lactose ở cư dân Bắc Âu có thể xuống thấp tới 5%, trong khi ở một số cộng đồng châu Á, nó có thể lên tới hơn 90%. Lý do tiến hóa.
Thích nghi với chế độ ăn uống. Sự phổ biến khác nhau của chứng không dung nạp lactose giữa các quần thể khác nhau có thể bắt nguồn từ quá trình thích nghi tiến hóa. Hàng ngàn năm trước, con người không tiêu thụ sữa sau thời kỳ sơ sinh và quá trình sản xuất lactase sẽ tự nhiên giảm dần theo tuổi tác. Trước khi có nền nông nghiệp khoảng 12.000 năm trước, sữa mẹ là nguồn lactose duy nhất trong cuộc sống của động vật có vú. Sau khi cai sữa mẹ, người lớn không cần phải tiêu hóa sữa nữa và cơ thể con người ngừng sản xuất enzyme sản xuất lactase cần thiết để tiêu hóa lactose trong sữa dẫn đến tình trạng không dung nạp lactose. Nhưng khi người châu Âu bắt đầu chăn nuôi bò và uống sữa thường xuyên đã giúp người lớn ở châu Âu có khả năng phục hồi tốt hơn với lactose trong sữa qua nhiều thế kỷ, và các loại thực phẩm và sản phẩm từ sữa liên quan sau đó đã trở thành thực phẩm chính trong chế độ ăn uống của phương Tây. Đó là lý do tại sao ngày nay, người châu Âu thường dung nạp lactose tốt hơn người châu Á. Còn ở châu Á, chế độ ăn uống bao gồm sữa và các sản phẩm từ sữa không phải là chế độ ăn phổ biến theo truyền thống. Do đó, chế độ ăn truyền thống ít sữa khiến gen này không còn cần thiết và dần biến mất, dẫn đến tỷ lệ không dung nạp lactose cao hơn. Ẩm thực truyền thống châu Á có xu hướng bao gồm ít sản phẩm từ sữa hơn so với ẩm thực phương Tây. Thay vào đó, các lựa chọn thay thế như sữa đậu nành và đậu phụ cung cấp các chất dinh dưỡng thiết yếu mà không gây khó chịu cho hệ tiêu hóa. Triệu chứng không dung nạp lactose. Các triệu chứng của chứng không dung nạp lactose bao gồm buồn nôn, chuột rút, đầy hơi, phân lỏng và tiêu chảy. Nếu bạn nghi ngờ mình bị không dung nạp lactose, hãy thử loại bỏ các sản phẩm từ sữa khỏi chế độ ăn trong 2 tuần. Nếu các triệu chứng thuyên giảm, bạn có thể đến bệnh viện để làm xét nghiệm hơi thở hydro để chẩn đoán nhanh về khả năng dị ứng sữa của bạn. Mặc dù cả không dung nạp lactose và dị ứng sữa đều gây ra các vấn đề tiêu hóa khi tiêu thụ sữa và các sản phẩm từ sữa, nhưng hai tình trạng này hoàn toàn khác nhau về nguyên nhân và cơ chế gây bệnh. Dị ứng sữa có thể gây ra các phản ứng nghiêm trọng, thậm chí đe dọa tính mạng nếu không được điều trị kịp thời. Nguyên nhân là do hệ miễn dịch của cơ thể phản ứng quá mức với protein trong sữa, đặc biệt là casein và whey. Dị ứng sữa thường gây ra các triệu chứng nghiêm trọng hơn như phát ban, ngứa, sưng môi, khó thở, thậm chí sốc phản vệ và cần được điều trị y tế ngay lập tức. Cách tốt nhất là tránh hoàn toàn các sản phẩm từ sữa và có thể cần sử dụng thuốc kháng histamine hoặc epinephrine trong trường hợp nghiêm trọng. Không dung nạp lactose, những điều cần biết khi chọn thực phẩm. Bạn đang tìm cách tận hưởng cuộc sống mà không phải lo lắng về những cơn đau bụng khó chịu sau khi ăn. Nếu bạn đang gặp phải tình trạng không dung nạp lactose, việc lựa chọn thực phẩm phù hợp là vô cùng quan trọng. Ngoài những sản phẩm từ sữa quen thuộc như sữa tươi, sữa chua, phô mai, lactose còn có thể ẩn náu trong nhiều loại thực phẩm khác mà bạn không ngờ tới. Hãy cẩn trọng khi chọn. Bánh mì, một số loại bánh mì sử dụng sữa trong quá trình làm bánh. Bơ và bơ thực vật, một số loại bơ thực vật có thể chứa sữa. Kem, sô-cô-la, bánh ngọt, hầu hết các sản phẩm này đều có chứa sữa. Nước sốt, nhiều loại nước sốt salad, sốt cà chua có thể chứa sữa hoặc các sản phẩm từ sữa. Thịt chế biến, một số loại thịt chế biến như dăm bông có thể chứa sữa để tăng độ ẩm. Thay thế sữa bằng những lựa chọn lành mạnh. Đừng lo lắng, bạn vẫn có thể có một chế độ ăn uống cân bằng và đủ chất dinh dưỡng. Hãy thử những lựa chọn các loại rau xanh đậm như rau bina, bông cải xanh và đậu bắp, cam, hạnh nhân và các sản phẩm từ đậu nành như sữa đậu nành và đậu phụ. Sữa chua có chứa các vi khuẩn hoạt động hoặc sống. Những loại này có thể dễ tiêu hóa hơn sữa chua tiệt trùng. Một số loại format cứng như cheddar và format Thụy Sĩ chứa ít lactose hơn. Tiềm năng thị trường sữa không lactose tại Đông Á và Đông Nam Á. Với 90% dân số không dung nạp lactose, thị trường Đông Á và Đông Nam Á đang mở ra một cơ hội kinh doanh vô cùng hấp dẫn cho các sản phẩm sữa không lactose. Mặc dù nhu cầu rất lớn, nhưng thị trường sữa không lactose tại khu vực này vẫn còn khá mới mẻ. Điều này tạo ra một khoảng trống lớn cho các doanh nghiệp muốn khai thác. Chẳng hạn, dự báo thị trường sẽ tăng trưởng với tốc độ 10% năm tại Trung Quốc, cho thấy một tiềm năng phát triển vô cùng lớn. Nhưng phần lớn dân số chưa có đủ khả năng chi trả cho các sản phẩm sữa không lactose. Bột sữa không lactose có thể là giải pháp để sản xuất các loại bánh kẹo,
bánh nướng và kem không chứa lactose với giá thành hợp lý hơn. Tuy nhiên, những sản phẩm này vẫn chưa được giới thiệu rộng rãi trên thị trường châu Á, có thể là do thiếu nhận thức về thị trường không chứa lactose, kiến thức hạn chế về sữa và chi phí sản xuất cao hơn. Vì thế, để tận dụng cơ hội này, các doanh nghiệp cần có các chiến lược phù hợp và sự đầu tư lâu dài như tổ chức các chiến dịch quảng bá, giáo dục người tiêu dùng về không dung nạp lactose và lợi ích của sản phẩm không chứa lactose, phát triển sản phẩm đa dạng, tìm kiếm các nguồn cung cấp bột sữa không lactose với giá cả cạnh tranh, và đầu tư vào nghiên cứu và phát triển các sản phẩm mới, phù hợp với khẩu vị của người tiêu dùng địa phương. Mặc dù không dung nạp lactose có thể gây ra những bất tiện nhất định, nhưng nó không phải là dấu chấm hết. Với một chút thay đổi trong lối sống và chế độ ăn uống, bạn hoàn toàn có thể vượt qua khó khăn và tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn. Hãy nhớ, sức khỏe là tài sản quý giá nhất, chúng ta hãy cùng nhau bảo vệ nó nhé. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.